For the sake of this assembly and all, please turn the to teach us how to be suffering, attaining and birth and quickly realize now. Tình chứa nhiều pháp cao đạo như ai yêu cảnh tư đi khổ đau đâu Congress is a blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Tô Sư Chế Đô Nhớ La Lô Sa Miao Sa Phật Tô Xie. Nam mô Ta Ca Tha Tô Ya La Ra Ha Ra Ha Đề Tam Mô Đa Toa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, and wonderful. 100,000 years aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive the Lord within my side here, I vow to fathom that someone truly has no need. Sham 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 Wei Yang Fa Ai Jian Wang Jian Han Zang 我今见闻得受持，言之来生时。All Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattvas, Venerable Shepa, Venerable Bhikshunis, or good known advisors of the Protocol. Như Phật Bồ Tát, Thiên Thưa Địa Tạng Bồ Tát, Hòa Thượng Thiên Mạc, Di Sư Cô và Chư Vị Thiện Tri Thức A Di Đà Phật. Chư Phật菩萨，地藏菩萨，师父上人，各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。I need to change the English here of this verses for opening the sutra because a lot of it is not actually thực sự cái phần anh văn cái kể chỉnh kinh này có vài phần hơi chậm một chút. Okay. We're currently on slide 941. Tấm 941. In the midst of talking about bad habits, nói về mấy cái ác khí nặng. The 10 kind of bad habits that living beings we are susceptible to. Có 10 cái loại tập khí mà ác khí rất tai hại. The first kind you never get is lust. Cái ác khí mà đầu tiên hết á, khởi đầu hết á, là cái lòng dâm dục. It's a problem common to all living beings. Chúng sanh những cái vấn đề đó. Most difficult to eliminate. Cái vấn đề dâm dục đó là khó mà cắt đứt. In fact, in the sutra, in 42 sections, which I explained 3-4 years ago, there's a chapter that says that, basically says that the mind lust is the most difficult to undo.
thì kinh nó nói cái chương nó nói là cái óc dâm dục là cái óc có cách có trừ. And in fact, if we humans have another kind of desire as equally as of the same caliber as lust. Rồi xong kinh còn nói thêm nữa là thiệt ra nếu như mà chúng sanh mà có một cái loại ác khí nào mà nó giống như là nó tương tự như là cái dâm dục đó, thì mình sẽ không bay thành Phật nữa. In that case, we'll never become Buddhas. We don't have a chance. Don't have a ray of a chance to become Buddha ever. One lust is still manageable. Two lust is more than getting. Một cái lòng dâm dục thôi là còn có thể có hy vọng. Còn hai cái mà cái loại nặng như là dâm dục thì khó phải thật. Thành ra cái dâm dục là cái mà rất là khó mà đối phó. Also, if you're able to cut off all lustful thoughts, it's called subdued tiger. Nếu như mà cắt hết tất cả những cái tư tưởng dâm dục, cái đó gọi là hàng hổ và cũng khó, nó bị hàng phục rồi. If furthermore you cut off all afflictions, then it's called a tame dragon. Hơn nữa, nếu mà mình diệt trừ hết tất cả những cái phiền não, cái đó gọi là phục vong, là con rồng, nó bị hạ phục, nó quỳ xuống. Tame dragon, the dragon is subdued by tame money. So affliction and ignorance are like untamed dragon undergo limited transformation. So, cái phiền não với là cái vô minh. Ignorance refers to lust here. Vô minh phải nói về cái tâm dâm dục là giống như là một cái con rồng mà nó chưa bị hạ phục, mà rồng nó bị loại thần thông, nó biến đổi vô tận. The untamed dragon is a dragon that has limitless spiritual penetration, and therefore they can undergo countless transformations. Vì thần thông nó nhiều quá, thì nó biến đổi không cách nào mà thấy được. Nói cách khác là cái phiền não với là cái dâm dục nó biến dạng, nó đủ thứ về dạng, không cách nào mình nhận được. In other words, affliction and the mind of lust has so many different aspects, many varieties, that we cannot possibly recognize them all. Okay. So for example, ví dụ, let's say we have a student here who's not interested in the opposite sex. Okay, we have a student here là có một người học trò đây, ông tới là ông người to. Okay. When I go like this, I'm people blame me. I hope they'll pick on certain people, but no, I'm describing this particular person. He's not definitely not that interested in the opposite sex. Ông này phái nữ, ông không có thích nó, đều thích ăn. But he's very high on food and eating. By the way, he's been pestering me about next week's assembly, the Buddha birthday at the Vietnamese temple. And I meant to ask him about this. Cái ông học trò này, ông cứ trò nhào cái chuyện mà tuần sau nè, có cái lễ tắm Phật ở chùa Hòa thượng Đạt Quang sư cô thằng được. Nghe nói cái chùa đó đồ ăn cũng ngon. Okay. Hận Nhân says that the food there is not that great. Thành cái lúc mà lễ tắm Phật có đồ ăn cũng ngon.
She said basically on these big ceremonies, they cook very well and they put a lot of spicy, including the waiting, the MSG in there. Anyway, this particular student here has been on my case and harassing many other many other students about joining the Vietnamese celebration at the Vietnamese temple. Cái ông này ông muốn tới tham dự cái lễ tắm Phật ở chùa Hòa Thượng Đạo Quang để làm gì? Để cái thứ đồ ăn chay Việt Nam ngon chừng nào? Okay, but this guy doesn't speak Vietnamese. Cái ông này ông nói tiếng Việt thì sao nó đi ăn gì vậy? Hả? Ông này ông nói tiếng Việt thì sao ông đi mình được? Hả? Ông có to lắm. Đừng nói mà con gì cũng ông có to lắm, ông có to không một người sao đó. Anyway, okay guys. So the answer to that particular student here, we cannot mention his name here. Email him, tell the contact of here because she can direct him about what to go on, right? Email him, tell the contact of Leah, and she'll take care of that. So, I'm not sure I'm going. I haven't made up my mind yet. Anyway, so the question is, this guy here is not interested in the opposite sex when he likes to eat. Okay? Thì phải con người dẫn đi, ông đâu có đi mình được. So she says, go to a different temple where they have a bigger food feast. And I said, why doesn't he come over here and act as a chauffeur or something? And he'll go berserk because Yang is too busy kissing up to all these Hoshan. Okay, so Yang said she's going to two different temples. So John, this gentleman you can tag along or can drive for her. Okay. He had plenty of chances to sample the best food in the kitchen before it's served. Yang is very well connected to both the Hoshan and the kitchen staff. Anyway, so the question here, the reason I'm bringing it up is the question here is, so is addiction to food a form of lust, or is it? Cái tôi muốn hỏi cái gì? Là những người này không thích phái nữ, nhưng đều không thích ăn. Cái đó là phải có tâm dâm dục hay là sao? Well, there's less fall in the category of greed, tham tham. Cái cô nghĩ sao? Có phải dâm dục hay là lòng tham hả? Okay, Randy thinks differently, right? He knows the answer already. Is that lust or isn't it? Addiction to food, gluttony. Dâm dục hay là tham ăn? Không có dâm dục. Okay. Lòng tham ăn thôi. Okay. Grandma says it's not lust. It is only gluttony. That's what the Catholics say too. Catholic says too, yes. Bên Công giáo nói như vậy rồi. Chấp trước. Oh, that.
Okay? The answer is, it is lust. This is this is lust transformed into gluttony. Nói nghe cái kỹ, nghe cái gì nhất là mấy người xuất gia nghe cái kỹ này. Cái tham ăn là cái danh dục. Không biết không? Người xuất gia mình á, không có chuyện tình dục với nhau, tình dục nữa đều người xuất gia mình là ăn. Cái ăn đó là một cái dạng của danh dục. The left-home people, they do not engage in sex. So the outlet is usually eating. And it turns out eating is a form of lust. I'm telling you the left-home people, bring it out because I know some of you probably know about it already, and these left-home people don't seem to realize it. So it's a form of lust. What's the difference between lust and greed? No. The lust for food, okay, is a form. The attachment to food is a form of lust. Cái mà tham ăn đó, cái ăn đó là một cái loại danh dục. Not true. Nói là bạn mình ăn dở ăn nào. That's not true. Vẫn tham ăn dở như thường. I remember the bread you have all these spreads, and you smear a lot of thick a layer of spread. Even though that spread is 50 cents a piece or whatever, it's worthless and it doesn't taste that good, but it tastes much better when you get it. Nowadays I eat butter with weird stuff, okay? I can afford it. But at the CCTV, it tastes very good. I take offense with it. I tell her the truth and she laughs at me. God. I'm pointing it out and bringing it up because left-wing people don't realize us. Why is that? Why is that? Why? Everybody assumes that you talk about lust and sexual lust. No. Sexual lust is a coarse form. Cái tình dục là cái loại nó còn già, nó còn thô. Cái tham ăn cái loại như vậy là tham tình dục. Nó nhận nó vi tế được. Mấy cô nhìn nhăn mặt với mấy cô nặng nhăn mặt. Thế thôi, sao cái gì tôi thích ăn nữa. Thì nó cũng được. Phá cái ngoài. Cô đầu chứ sợ. Đó, bắt tôi đâu không giữ riêng nè, không được ăn mặt này, không được mặc này, không được lái xe này, không được lái ở nằm đẹp này, không được sung sướng này, bây giờ bây giờ ăn luôn ác dễ sợ. I'm telling you can't have sex. You can sleep on a luxurious bed. You can't wear fancy clothes. You can't drive a fancy car. Now you can't eat anymore. I mean, these guys, this temple is just so strict. Nothing left to do. What's the point of cultivating? Tu gì vậy? Sao mà tu bây giờ? I'm not saying you cannot eat. Ngay cái rõ tôi không cấm cái việc ăn đâu. Tôi nói khi mà ăn cẩn thận ăn á, tình dục nó lên. All I'm saying is that if you eat, sexual desire increases. No, I'm not. Yes, you are. And you said if you eat, that's lust. And you say if you eat, then that's sexual desire. Eating is a manifestation of the mind of lust, needing to be satisfied. Okay?
Because after you eat all these rich food, sexual desire increases. That is not fine. I'm not contesting it. Okay. I'm contesting further points with sexual gratification. I'm not saying sexual gratification. I'm saying sexual desire increases. Well, okay, well, that's true. I agree with that. Sure, it's pretty intense. Okay. I You heard me say eating is a form of sexual gratification. I didn't say that. Okay. Anyway, tôi không nói là cấm quý vị được ăn, thì nói ăn cẩn thận, ăn thường nhịn cho mình. All I'm saying is that I'm not saying that you cannot eat. Okay, all I'm saying is when you eat rich food, sexual desire increases. I know really for a lot of you, tôi nói tôi làm như vậy, rất thật lòng rất nhiều quý vị. Điều khi tôi nói sự thật quý vị chú ý, mình chú ý đấy. Okay. Yes. There's another human activity which competes with sexual desire, but not everybody does it. So take care of the addiction. This is strong. Paradise desire for heroin is strong in sexual desire. Yeah, different kind of addiction, different consequences on the body. Yeah. So, yeah, of course. Another is strong, so like heroin is sexual. Yes. They still have sexual desire. The heroin addiction, drug addiction is not the same caliber as sexual desire. Heroin addiction can be get rid of, not sexual desire. Yeah. Ông nói là cái nghiện thuốc phiện nó dùng cái tình dụng là cái lòng dân dịch cho nó thuốc phiện nhẹ dân dụng gì thuốc phiện gỡ được dân dịch gỡ được. Yes. Any other question here? Yes. So because my God, I have all these fancy company dinners and per diem. I go to Japan, they pay me $60 for dinner, and now it makes me feel guilty about eating good steak, good Kobe steak. ông đi du lịch cho hãng, ông đi cái công hãng, đi làm việc cho hãng, thì gửi đi hãng vậy là một ngày là cả 145. Is that right, Danny? $145 per day per diem. Okay, ăn sướng lắm. Bây giờ có tiền rồi vào mình dám ăn nữa. Yes. So it depends on the kind of food in the company. Yes. So even though we can eat it will not increase as much. Yes. Rất là tùy cái loại ăn. Over what you have right now. All I'm saying is that you pay attention to the eating. Bây giờ ăn bao nhiêu đó. Okay, I conduct an experiment for you. So right now, your current level of, let's say, cheese so much. How many could be mỗi ngày ăn bao nhiêu cheese nữa? Okay? All right. Now, let's say you double the amount of cheese. You see how much your sexual desire increases. How quickly it increases. Là như bây giờ quý vị ăn bao nhiêu cheese, mỗi ngày ăn bao nhiêu cheese, ăn gấp đôi cái cheese đó. Kỹ chứ mà cái đầu tình dục nó khí nó lẹ hơn nhiều. Cái trước này, đồ ăn mà nó béo, nó kích thích rất là. So the rich food gets you excited very quickly. This is why the Italians and French people are hopelessly out of control. No, ngày hôm nay mình nó xấu rồi. Nên số nghĩ là lời của người Pháp ăn vẫn béo. Mấy người ăn mấy người ý là lời của người Pháp cái tình dục nồng, cái tình dục họ cao khó. So
So the French look at it as romantic, but actually don't realize that believe that in fact qua đó gọi là lãng mạn. Thì ra không hiểu là họ ăn thích cái làm lãng mạn. They don't realize it's the diet that stimulates all that romantic tendencies there. They cut back on the diet. Ăn nó họ mà đừng ăn béo, người ta tám ăn béo vậy, cái tình dục nó bớt nhiều như vậy. Don't think we nghĩ là don't think that we love some people. It's simple doesn't mean we don't understand diet. We understand a lot about eating, a lot more than you guys think. Đừng tưởng chúng tôi người xuất gia là không biết ăn uống, ăn tầm thường, không hiểu ăn uống. Chúng tôi phải hiểu cái ăn uống tu được như you understand eating for you to cultivate. Biết ăn uống tu được. Người biết tu thì biết ăn uống. Though, in other words, you know how to cultivate and you know how to eat. So every week, people send me mỗi tuần là mấy sư cô gửi tôi là vừa kim chi, vừa kẹo sầu riêng, vừa. So every week I get kimchi, I get durian, I get fruits, I get all kinds of goodies. Tuần nào cũng ăn ngon vậy sợ. Tuần nào cũng tăng lên. Every week my sexual desire increases thanks to all my nuts. Nói cho đúng chưa? Nói một cái thương tin. I can't keep on telling I eat very simple. No. Every week is like, new stuff. You need to try this new stuff here. We took so much effort into making something this nice. So you need to taste. Tuần nào có thử ăn ngon mới. Để thử ăn. Chúng con nấu ăn thật khổ. Cũng như vậy. They don't realize that when they offer these nice things, they increase my sexual desire. Bạn kiểu ăn ngon cái dòng tình nó tăng lên. Okay. Am I the only one who talks like that? Like I'm not doing it. Chưa ai nói hả? Chưa ai nghe thì nữa hả? I tell you flat out. Tự động nó tăng lên. Nó chạy đâu được hết. I'm telling you the truth. Cái loài đó nó cần cái kích thích đó, nó cần just like a car needs gasoline for it to get going. Okay? Pumping rich food into your body is like stimulating sexual desire. Giống chiếc xe này, nếu lái xe phải đổ xăng rồi thì mình ăn méo ngon trong cơ thể mình thích cái tình dục. Yeah, I know for you occasions it's probably a tough thing to swallow. Don't be too tolerant about people. That's why on Friday nights and Saturday nights, I usually go for steak houses and oyster houses and champagne and red wine and beer. Some people, that's why they have places like that. But that's the old days. Anyway, any comments? Any questions or comments? Ai thắc mắc là không đồng ý không? So this is which is a lot less, but still, vegetarian food. You have a lot of cheese, a lot of butter, stuff like that. For example, I used to have a disciple who, at his 70 years old, he still goes around looking weird. He looks left and right. Tôi có người đệ tử, chuyên thích nhìn người đàn bà. Thích đàn bà gái, mà đàn trẻ không thích gì. The younger they are, the more you like to look at them. Okay? He admits it. Mà ông nào cũng thoải mái, ông công nhận là ông thích nhìn đàn bà. Okay? He admits it. He admits it. That's my weakness. I like to look at women. I experiment with them everywhere I go.
Guess what his favorite food is? Biết không thích ăn đồ ăn mà mỗi ngày anh thích ăn gì đâu. You know what he must eat every single day? Not cheesecake. Yeah. Wrong. Guess what he must eat every day? Cheese. Cheese. Lúc ăn chay ấy, bỏ thịt. So when he switched to vegetarian, when he became vegetarian, because he's stupid and take charge from me. Mấy người đi học thì nó từ thời gian họ dạy, họ muốn bỏ ăn chay hết. Hôm nay bỏ ăn thịt được, đều thay vì thịt nhưng mỗi ngày ăn cheese nhiều hơn. So instead of eating meat, now he eat a lot more cheese, loads of cheese. And guess what? He still looks at the women like crazy. Now he looks more thích nhìn bà hơn nữa. So the first one is struck. He has no idea why. Tội lắm. Tôi bị gì rồi. Tôi dạy ở bờ thôi, để còn muốn dạy hết để qua thì tụi tâm tụi nó ra sao. Nó tự nó học, nó tăng nó tới. See this guy made it to 8 samadhi. Ông này tới phi tưởng định rồi cái gì 3 năm rưỡi đạt được phi tưởng định để bác định đó. Tưởng ngon lành tôi chín tôi chín cho mày được bác định rồi. Tưởng ngon lành đó. Tôi thấy người ta định bỏ. But the guy has no clue. He says, well, every time he looks at a woman, a lady, his samadhi power is gone. Không hiểu. Vâng, cái gì mà cũng chưa hiểu tại sao mình ông thầy mình nói mình cao rồi, tại sao mình bài cái điều cũng còn không hiểu tại sao. So much more you need to learn, guys. Don't think you know it all. Đừng tưởng là học vài năm mình biết rồi. Thầy cứ dạy từ từ. I'm taking my time. Anyway, poor guy. So are you have the skill in taming and subduing the time? Thì có cái khả năng để mà phục lòng với là hàng khổ không? Because if you totally eliminate all desires, then you call with flow. Tại vì nếu mà dứt hết tất cả những cái dục vọng thì nó gọi là vô lậu. Okay, this is the definition of without outflow. Vô lậu đó không còn cái dục nữa, không more desire. In particular, sexual desire, nhất là cái dục vọng. That is the calling. The most difficult is that sexual desire, that lust. Liking to look at someone else's body, trying to fit you to come and have it. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? First habit, lust. Thứ nhất, ác thứ nhất là cái dục. Number 2, 942. Greed, cái gì là tham. Greed for pleasurable sensation leads to desire. Cái là tham cái cảm giác sướng đó tạo cho là tạo cái gì. This is a precursor to desire. Trước khi có cái dục ấy, mình có thích cái cảm giác sướng. Everybody, oh man, there's so many. Why there's so many? Tại sao nó khó dữ vậy? This is why it's called cultivation, my dear. No. That's why I said this morning, step number 2 is so difficult because all these things. Bởi hồi sáng tôi mới giảng là cái phần đầu nhập đắc được cái định là dễ, tương đối còn dễ. Cái gì giữ định nó là khó.
When you to close. Okay. Anyone not have anyone not like pleasurable sensation, có ai không thích những cảm giác sung sướng? One of the questions that those pleasurable sensation will and at the positions are everything good. It's a precursor. Yes. Yes. The ultimate work that's causing you to be born. That is very difficult to understand. That's where you came from. That's how you came into being. Cái ông Dịch cũng cho mình có cái thân này mà, xong mình chạy cho cái dễ. Okay. Nature agreed is that never enough. Tham ở ngũ dễ, không có đủ, không nhàn. Tham không nhàn. Okay. And in particular, the reality of our existence is that we dwell in desire realm. Therefore, we chose to come here to fulfill our desires. Hơn nữa, thực tế của cái cuộc sống mình chọn tới dục giới này để thỏa mãn những dục vọng của mình. Nếu mình không có muốn thỏa mãn dục vọng mình sẽ không có ở đây. Because if you were intent on fulfilling your desires, you would not be here today. Is it clear? Nghe rõ ràng không? Mình tới đây để thỏa mãn dục vọng. This is how we are all programmed to do. Tất cả các bản tính mình tới đây đều để thỏa mãn dục vọng. Okay, that's why we surrounded bởi vậy mình xung quanh mình đủ hết những cái cơ hội để mình thỏa mãn những cái dục vọng. Plenty opportunities to fulfill our desires. We're surrounded by such opportunities. Okay. Three, arrogance. Thứ ba, ngạo mạn. Arrogance defined as a look down at mình khinh thường người ta, or a desire to be formal, or hoặc là muốn bị nhất, thì ngài bị nhất nhân, or constantly seek validation, muốn được chứng nhận mình hơn người ta. Okay. Any questions about arrogance? You don't have the problem, right? Đâu có ai nghĩ cái nào hả? Có ai nghĩ cái nào không? I'm the only one. Không mình tôi. At least I'm honest. You can believe in the concept. Nine 43. 943. Hatred. Sân hận. Hatred is characterized by the desire to harm others. Sân hận là làm cái tâm mình hại người ta. And you will not stop until you meet your objective. You will not relent. Mình không ngưng lại từ khi đặt lên chiều hại người ta, mình thỏa mãn. It turns out that the hatred, okay, you can gauge the magnitude of your hatred by the magnitude of your love.
tâm sân hận nó cần nặng chừng nào mình có thể so sánh mà cái lòng yêu thương mình nó nặng bao nhiêu thì tâm sân hận cũng tương tự nặng vậy. Như vậy đó, đồng ý không? Không thể nào thương, càng thương thì càng ghét. The more you love, the more you hate. People only love, they only praise love. They glorify love. And in fact, they will glorify hatred as well. Because with that all the big love, the great love experience, they will also great things. Tại vì cái xã hội đời này, xã hội này người ta đề cao cái tình lý tình thương tình yêu. Nhất là mấy thầy bây giờ, especially right now the trend now where the Dharma masters bestow love upon the ascended. Mấy thầy là cho tình thương cho đại chúng, với đại chúng, cho tình thương với chúng. Phật giáo không pháp hả? No second dharma and Buddhism. Không cho tình thương, tại vì know là bên Phật giáo biết mà hiểu được điển đạo, cho tình thương là cũng giống như cho lòng ghét nữa. If I give you my love, my great love, that also means I also give you my great hatred as well. And that's a trademark of those kind of new age religions like God. No moral judgment, no moral teaching, just love. Yeah, they choose to look on at the gratification and they choose the selective intention. They selectively choose the select the things that matter to them and choose to ignore the other elements, the negative aspects of love. Because I can't think of that many people who experience only love in their lifetime and no ever swing to the hatred side. Tại vì cái xã hội này nó đề cao cái chuyện tình thương, cái chuyện yêu quá đấy. Người ta cho người ta làm ngơ cái chuyện những cái khía cạnh mà nó không tốt về cái chuyện yêu thương. Tại vì theo tôi thấy tôi ít gặp người nào, tôi rất hiếm gặp người mà chỉ yêu trong đời của mình thật. Why then you know everyone who only experience love and no có quen là có bị có ai người nào có quen người ta nhiều thì chỉ cần vui người ta sẽ ghét. I know one, tôi quen một người. My teacher, ngài Thanh Hóa, ngài bị thương, ngài ghét. He only loves, he doesn't hate. How do I know? Làm sao tôi biết ông Thanh Hóa ông chỉ thương, ông không ghét. Làm sao tôi biết được? Thì nhóc nhau, và anh biết từ sao tại bằng cớ thế nào? What's the proof? Randy, what's the proof that Master Shin only knows love and no hatred? Đó, nếu mà thế, thì xin cần phải suy nghĩ thì có ai biết không? Tại sao Thiên Hóa bằng cớ gì đó là nói là Thiên Hóa chỉ biết thương nhưng không biết ghét, biết thật. Chấp tức như thế nào? Yes? Love is a small person. Nothing but back. Yeah.
He's very compassionate. Yes. If you love someone, what do? Khi mình thương một người, mình làm gì? Love is like an attachment. Yeah. Clinging, grabbing. Of course, it's an attachment. And basically, when you say I love it, you can't let go. So when it's taken away, then the other part of God that so it's just Yes. emotional state. Yes, that's true. But what do you do when you love someone? Okay. Khi mình thương một người, mình làm gì? Mình thương mình làm gì? Hướng dẫn rồi. Lo chuyện quá. Tôi phải làm nhiều quá. Cho nó ăn mua đủ. He said, I should lead him on the right path. I said, you're complicating my life. Just feed him. You're a grandma. So if you give some candies. Thương làm gì? Thương ta mà làm gì? Làm thương làm gì? No, I'm talking about you. I'm not talking about the same way. Thương ta làm gì? Thương chồng làm gì? Thương chồng làm gì? Thương con làm gì? What do you do when you love your husband? When you love your children? When you love your nephew? When you love your niece? What do you do when you love your mom? What do you do? They go to school. There you go. Very good. See, he gets it. You guys don't get it. Thấy không? Thấy rồi không? Mình thương mẹ mình làm gì? Đi học. Đi học là gì? What's going to school? Đi làm bài. Làm bài, yeah. Do the homework. Do the homework. Very good. What does it mean? He's giving of himself. Lấy mình cho từ như sao? Đừng biết là hiểu. See? He's giving of himself. Thương là cho. When you love, you give. Don't take. Không lấy. Mình cho người ta. Không phải là thương mà đòi người ta thương. When you love, you're supposed to give. You're just not supposed to take. See, love, when you get a little bit older, young men, love people, they want to possess, they want to take. Mình thương người ta hiểu đó là phải đòi, chứ ta không cho. Đâu gọi là thương, đúng không? Tôi thương á, có nghĩa là bà của tôi. The man looks at a woman and says, oh, by the way, this is a little beyond you, young man. A man looks at a woman and says, I love you, and he really means you belong to me. Isn't that right? Isn't that how your wife treats you, her really? You belong to me. That's love. That's human love. Right? They don't understand you're supposed to go to school and do the homework. Người ta không hiểu rằng phải đi học cái giờ làm bài, không phải là thương. See? That's a young man said. Đúng không? Tình thương của người ta, cái xã hội này người ta thấy tình thương này là phải đòi. Còn tình thương của Tiến Hóa là không cho, không đòi. Master Shinwa knows how to love. He only gives, he doesn't take. Cuộc đời ông Tiến Hóa ông cho his entire life. That is why since I'm the moment I know him, I only see him giving. Từ khi tôi gặp ngài Tiến Hóa bây giờ, Đức Anh gặp ngài Tiến Hóa bây giờ, tôi chưa bao giờ tôi thấy là lấy gì. Tất cả tôi biết là I don't know what he's like when he was younger, okay? Tôi nói là cái phần bút mà tôi thấy lúc mà tôi xuất gia cái ông lúc ông sẽ tới lúc chết, ông không lấy cũng như cho ai, không cho ông tôi lấy của ai, có như thế, nên là xuất gia. Not you, yeah, me either. The more you take, the more the merrier, the better, right? There you go. Sao để cho bên đã để cho cái tự nhiên sao? Okay, so true love manifests itself in the form of giving.
not possessive. Mình thương thiệt sự thì mình cho người ta, đừng có ngồi, đừng có ngoài. Cái tình thương và cái tình yêu của người ta giữa hai người cá nhân với nhau là cái sự đòi hỏi không phải rất là sự bố thí. Love between people is a form of đòi hỏi, of demand. It's not giving. Right? Isn't that right? If you love me, how come you not jealous? Cái hai người đàn bà nói với nhau, tại sao mà ổng thương tôi, tại sao ổng không ghen thế nào thì sẽ kỳ. How come you're not even jealous at all? Don't you love me at all? Don't you want me to be exclusive to you? Misguided forms of love. Misguided understanding of love, true love. Chưa hiểu tình yêu thực sự của mình. Yêu tình yêu còn tình yêu còn eo hẹp quá. But love is too narrow, too self-serving. Cái tình thương đó, mình thương mình nhiều hơn mình thương người ta. That kind of love, you love yourself a lot more than you love others. Or as much genuine, you love others more than you love yourself. Ngược lại ngày hóa, mình thương người ta nhiều hơn ngày thương này. Okay. Any questions? Okay. Number 5. Năm, chỉ định. Cá làm da. Okay. Come again. Okay. So, number 5, cheating. Cái năm là ăn da, cá là da cá. You do this deceitful and false thing, false deeds. Làm cái chuyện lừa gạt người ta, để làm chuyện không có thật. Or you offer quick fixes, hoặc là giúp đỡ tạm bợ thôi, chữa cho tạm bợ thôi. And the worst cái này I noticed, cái mà cái bệnh nhất đó, you take perverse pleasure in cheating on it. Cái bệnh nhất đó là đi từ người ta thích lắm. Anyone enjoy that? Ai thích như vậy? It's not there when you outsmart them and cheat them at the same time. I think là đi người ta không biết, khoái dễ sợ. I think it all. Anyone like that? Huh? You not like that? But I know what I'm doing wrong. Oh boy, I'm the only one here, I guess. You don't do that. Yes. 944, 944. Lại, bà lão, cuốn, quẩn. When you talk about deceit, you covering up bad with good. Cái bịt người ta là mình cái là nó mình nói là tốt, còn nó láo. Whereas lying is that you basically are misrepresenting the truth. Nó láo, nó không còn nói không thật. Okay, so and you appreciate the difference between deceit and lying. Thì vì thấy cá và cái cuốn khác nhau chỗ nào? Yes. Okay, so it's degrees. Which one is worse? Cái cá và cái cuốn cái nào tệ hơn? Ông nói là nó láo và tệ hơn. Why is that? Well, lying undercuts the basis of reality. Tại vì nó láo là mình hoàn toàn phủ nhận sự thật. What's the matter with that? What's wrong with that? Nó hại cái nào? What's wrong with it? Yeah. It's hard enough to understand things.
But what if people do not want to see the truth? Cho nên là hại cho nên người ta không muốn nhìn thực tại là sao? So you can't stop them. So you can't make them see the truth. Because we have the right. Người ta muốn nghe chuyện người ta luôn cần phải lừa gạt. The problem in lying is a rather serious offense. Cái chuyện nói láo là cái tội rất nặng. Why is that? It's a lot more serious than you think. Nó nặng lắm cái gì hơn cái gì tưởng tượng đâu. Okay. Not because you harming others. Nó láo và không phải nó nặng lắm. Cái tai hại không phải tại mình làm nó láo mình hại người ta. It's lying is a very grave offense. Cái chuyện nó láo là tội rất nặng because you harm yourself and you hại. Why? Tại sao? Why does lying the biggest problem with lying is that you harm yourself more so than harm others. Mình nói láo, mình tự hại mình nhiều hơn là người ta. Why that means number one, we believe that lying is harm. The harm from lying is more on yourself than on others. That's all. Huh? That's all. That's right. What do you mean? What about the Wall Street people, those bankers? They misrepresent all these bonds and these CEOs and CDWs, and now they walk away with hundreds of millions within a few years. Right, and totally destroyed. So what? So what? So they lied to us, and they walk away from it. Okay. For now. For now. Không nói là bây giờ mấy cái chỗ bên hàng công ty người ta bị mình, người ta là bán mấy cái đồ của mấy cái bà bây giờ họ lãnh lương hay gì bỏ đi mình bây giờ mình bị mất và lỗ lã thì lỗi thì ai là người ta hả? Họ là mình. The worst part about the greatest harm to yourself, cái tai hại nhất cho mình, okay, is this: you will never fix your problem. Cái tai hại nhất cho mình là tại mình không bao giờ giải quyết vấn đề của mình. Because of that denial, tại vì mình bác nó, thành mình không chịu công nhận mình có cái vấn đề đó, làm sao mình giải quyết được? If you keep on denying that, you keep on lying to yourself, okay, how can you have a chance to face your own problems? The small problem is you fool others. The bigger problem is that you fool yourself. You never see you have a problem. The real problem. Mình gạt người ta là cái chuyện còn nhỏ, cái chuyện lớn nhất đó là mình tự gạt mình. Thành mình không bao giờ giải quyết vấn đề của mình. You never fix your own problem. Never. So if you can control your consciousness, then you can release the reason. No, you can't.
I submit to you, là tôi nói quý vị, tôi đề nghị quý vị như này. Okay. You have to pay attention to that lying mind. Phải để ý tới cái chuyện, cái tâm nó láo. Rất là extremely dangerous for it. Especially for cultivation. Nhất là mình tu hành. Okay. Phải né nó ra. Please stay away from lying. Because if you keep on cultivation, tại cái tâm quý vị thì chuẩn tu ấy, phải nói nó tâm rất thẳng thắn. You have to be straightforward. You have not to be glorified. Tu là phải nói thẳng, không được mà làm. Have to be straight like an arrow. Băng dục được. Tu mới được. Tu một quanh co tu. I can assure you if your mind is crooked, you cannot go. It's that simple. Do not shoot yourself in foot. Đừng nghĩ đừng phải. Tu là trong cái nó thẳng, không cần quanh co. You don't need to be crooked. You don't need to be flexible. You don't need to. Không cần thế. Cái đó hoàn toàn không cần. Okay. Any questions, comments? Ai có ý kiến gì không? Old saying, lying destroys the soul. What does it mean lying destroys the soul? Ở cái câu nói là nó láo là nó phá cái tâm hồn của mình. Why is that? What does it mean? Well, I thought so. The way I would describe it is your inner being becomes twisted if you lie. It's kind of the same. You become distorted and troubled. You don't know what's right. Yeah. That's true. That's true, but in Buddhism, we take it a step further. We a little bit more concrete in the sense that it's knowing the soul is just that it prevents you from progressing, from fixing problems. You cannot progress until you confront problems head on and fix it. Mình tu là mình học cái phương pháp, dùng cơ hội để mình đối đầu với những cái vấn đề của mình mới tiến bộ được. You cannot progress unless you face the problems head on. Muốn tiến bộ phải đối đầu với những cái vấn đề của mình mới tiến bộ được. You cannot run away from your problems, không thể chạy được. You cannot say, okay, I go to the next room and close the door. Đừng nói tôi về nhà, tôi vào phòng kia, tôi đóng cửa lại. Lỡ có vấn đề ai về problem. You know, the spouse stays in the other room, I stay in a different room. Don't have any problem. Cũng có phòng kia, mình có phòng này, đóng cửa lại. Có vấn đề. If you delay in conversation, chỉ hoãn lại lúc mà mình phải đương đầu với vấn đề. Okay. All right. Number 7. Thứ 7. Blaming. What? Blaming others for your problems. Fast about. Oán là mình gán cái tội cho người khác. Gán cái lỗi lầm cho người khác. You shift problems off onto others. Okay. My favorite pastime. Now, this is my favorite excuse. Cái này tôi thích oán tại vì mình đổ lỗi cho người khác. Là sao you're not cheap? I'm cheap guy. Number 8. Improper knowledge and views. Thứ 8. Tà tri kiến. Xie chư jian. What is that? Improper knowledge and views.
Cái tà chi kiến là gì? Improper or deviant. Tà là không có chánh. Knowledge and views. Chi kiến. What's chi kiến? What is knowledge and views? Why did that have a specialty? Why are improper knowledge and views that have a specialty? Cái tà chi kiến là cái ác khí này. This is very dangerous because you're on autopilot. Cái này rất nguy hiểm tại vì nó tự động. The moment you engage, you flip to the wrong side. Giáo một cái là hướng này tự động. Before you can have any chance to do anything, trước khi làm gì được hết, bụng thay cắt hướng này trước. Very, very dangerous. Rất nguy hiểm. Okay? It's important to be cultivated, okay, to have the proper knowledge and views. Tu nó phải có cái chánh tri và chánh kiến. For example, ví dụ, okay, since I found your friend is only an accounting job and the French, it's one group, I consider one group, right? Anh em mới chỉ thích luôn mà người Tây, người Ý là cái coi một nhóm người thôi. I think one more group to criticize today, right? My folder is only 2 clips per week per lecture. No, second. 教养会都社会是教养的会是这个。你说是教养这个我是觉得I know the French. I know them the Italians, so I consider them in the same group. European, okay. Dolphin. Ông nói cái gì? Ông bất lẽ đúng không? Họ sẽ đi vào vì nắng, rồi đi lên rồi bỏ nghỉ rồi. An example of improper knowledge and views. Một cái ví dụ của tà chi kiến này. Tiểu thừa thì mình Why then? Yeah, it's getting hot. Nóng quá. Dù chỉ cô một cái cái nóng. It's very dangerous because they set aside people. Khi họ thấp quá, họ muốn bằng chỗ kia, they aim to get stuck. The objective is to get stuck. Tu để vào cái kẹt. Rất là very dangerous. Because if the Arhat practitioner, Buddha, can make it ngài A-la-hán hoặc ngài Đức Chi Phật, họ nhập niết bàn cái the end goal is to enter their nirvana. Okay, khi họ nhập niết bàn, họ tu viện niết bàn, mà họ nhập niết bàn cái họ kẹt đời rồi. If they enter nirvana, they will stuck there forever. There's no way to rescue them. Không cách nào cứu được.
even Buddhists cannot help. Phật cứu họ không được. Mà họ tu để nhập niết bàn dễ sợ. Khi họ tu để nhập niết bàn không biết kẹt. Ai học tư tưởng gì chẳng tha theo tu ngoại đạo còn cứu họ được. For example, if you follow externalists, let's say you become a yogi like Ước, for example, suddenly he becomes Buddhist. Now những Ước đó trước còn theo tụi yoga, bây giờ theo Phật giáo, còn có chuyển hướng vào việc, okay? You follow the you enter the nirvana, there's no way to get out. Theo cái nhóm của không Phật mà theo họ nhập vào niết bàn là cách là người ta đang cách là người ta. Dễ sợ như vậy, nó tai lại mình. Bây giờ nói là có biết đại thừa cái gì hết, không biết cái luật cái gì hết, họ biết cái luật thiện họ vào thế kẹt, rồi biết làm gì. Những cái nhỏ này biết cái bao nhiêu là people you don't know precept, you see lack of precept. We are people understand precept. So they understand and wisdom to get stuck in the nirvana. What for? Itu yang therefore I'm telling you folks, you have your members của những nhà đó thì mấy tiểu thừa lo đổi đi vào thế kẹt thì mình bị sốc. Okay. Bởi vậy tôi mong rằng quý sư cô, quý thầy mà theo tôi chung với tôi tôi muốn quý vị, hy vọng quý vị sẽ vượt qua quý thầy quý vị giúp họ mới được. That's why I'm hoping that all the emotional cultivate with me. I'm hoping that we will surpass the teachers. That's how we can come back and help. How do we get? Because the teachers are stuck big time right now. All that is repaying the teacher's kindness. Nó thì cho tới một lần gì mà trả người ta. That's how you owe them. You owe your teachers. And that's the best way to repay your teacher's kindness. Quý vị đừng nợ thầy cái gì, thầy cái gì cho quý vị rất nhiều, trả nợ phát cái thầy thôi. And that's the ideal I'm proposing to my listeners. Đó cái ý tưởng tôi đề cao cho quý vị thấy. Tôi để giúp thầy to cultivate so that you come back and help your teachers unstuck them. Giúp họ lướt thoát. Questions, comments? Yes. When you go to the Buddhist temple, how can you tell whether they're Indian or not? Besides going to it and really know the if you just look at the temple, is there any way you can tell? Làm sao được cái chùa miền Nam là chùa Tàu cái hành vi gì could be Cambodian, could be Thai, could be Chinese temple. How do you know it's Hinayana versus Mahayana? Tới chùa không phải chùa Việt Nam không, là chùa Tàu hay là chùa Thái, chùa Campuchia này nọ, sao biết chùa Tiểu Thừa là Đại Thừa? How can you tell Danny? Tôi hỏi ông Danny, he's had a lot of experience going to a lot of temples, surfing to a lot of temples websites. Ông này chuyên môn tới mấy cái website của mấy cái chùa khắp thế giới. How can you tell? Sao biết được?
Áo quần nhớ như mình phải áo sống. Thế họ mặc cái áo tiểu thư họ mặc áo khác. Okay? Yeah, the wrap thing. Okay. What else? Áo quần kind of. In back, they have a big arms ball. This big. I know they have one of those guys, by the way. That's what I'm telling you. Người Thái Lan, cái bình bát của con mình sắc. Không có gì cả, bình bát. Yeah? What else? Yeah, but on the other hand, nó ngược lại, that's unfair about it. Okay. Có nhiều cái chùa người ta nói truyền thống người ta là đại thừa. Many temples they claim they follow the practice Mahayana. Okay. Many of these temples they are very proudly proclaim themselves to be Hinayana practitioners. Có nhiều chùa nói là tôi là theo các nguyên thủ rất là ẩn nhiều cái chuyện đó. Ngược lại có nhiều chùa nói tôi đại thừa. Okay. Tôi pháp môn đại thừa. Some many temples say we are Mahayana, we don't practice Hinayana. And guess what? Vì ra cái trình độ mấy cái điều đại thừa đó thấp của chùa như chỉ sao. Many of these Mahayana temples are level so low, much lower than Hinayana temples. But many of them. It turns out that most of the Hinayana practitioners, they have some meditation skills, they have some功夫. Những cái chùa Nguyên Thủy, họ có cái pháp môn thiền của họ, thành cái họ có công phu thôi, đừng có chọc họ. Họ A-la-hán nhiều lắm, nghe bọn nó là A-la-hán. Those who use arms balls is Hinayana. Okay? The fact of the matter is that the majority of the Hinayana, the well-known Hinayana practitioners, thì thật như vậy, những bên Nguyên Thủy và những người hòa thượng, thầy hòa thượng nổi tiếng, đầu đảng bên Nguyên Thủy, the Kung Fu is higher than the famous Mahayana monks. Công phu họ, trình độ họ cao hơn những cái hòa thượng mà nổi tiếng bên đạo thượng. Quá âm ảnh khổ. Mấy cái người đi theo mấy hòa thượng nổi tiếng thì sư là họ không biết người hòa thượng là như vậy đó, trình độ thấp quá. Thua như thủy xa, thua xa thì hòa thượng đổ theo. Thì thầy mấy cô lo theo mấy ông tu pháp sư đại thừa, tu vô cái phương pháp đại thừa tỏ. Cứ khổ như vậy, nhưng thật rất thích. Mà mình nói mình là đại thừa, mình là mình không có không có biết không có mình bác, mình tu pháp môn đại thừa, không có gì mà tu, mình dám với đại thừa. Còn bên Nguyên Thủy người ta nó có thiền, nó có công phu, nó có huệ, nó có kinh, có điện, có pháp, trình độ nó cao hơn đại thừa rồi, mình dám tin người ta, dễ sợ. Đời mà khác dễ sợ như vậy. Most of these Mahayana temples, they Kung Fu so low, and they're very famous, and they have a lot of disciples, they have a lot of money, very well known, lots of sutras they explain, lots of garbage. You ask me,
And compared to Hinayana level, Hinayana, they have Kung Fu, they have Samadhi, they have meditation skills, they have spiritual penetrations, they have their sutras, they have spirit Dharma and these Mahayana temples. And these Mahayana people, they're looked down upon these Hinayana practitioners. Go figure. This is why it's called Dharma enemy. So upside down. It's crazy. Điên đảo mà. For example, give an example. The Thai and Cambodian people, bên Thái Lan, bên Campuchia, nhất là bên Thái Lan, the famous monks, mấy cái bên Thái Lan họ có truyền thống của họ, những cái người thầy mà lãnh đạo bên tôn giáo của họ có trình độ ấy. They all have attained different things. They all are Thai. They for real. Họ hỏi truyền thống với mình. Ngược lại với mình những lãnh đạo mình tôn giáo mình không có công phu gì, dám đứng là lãnh đạo của tôn giáo. Whereas in many Asian countries, the spiritual leaders have no kung fu whatsoever. Cái mình nói không biết gì nữa. Tưởng tượng, không tưởng mình biết nhiều thôi. Biết rồi chuyện tầm bậy thôi. For example, I went to a temple. Trước tôi đi tới thăm cái chùa đó, gần đây. Hòa thượng đó nổi tiếng là hòa thượng này gọi giỏi tiếng. The first time there is very knowledgeable. Biết nhiều lắm. This knowledge here, biết nhiều nhất là. He told me how he would go to Thailand back then to order a statue, and he specs out how the statue should be manufactured. Hồi đó kể hồi kể tới bên qua bên Thái Lan, rồi tại hồi đó qua Thái Lan để mình tỉnh từ về. Thì vào Thái Lan đó là ông thấy luôn hết tất cả những cái chỗ phải hạ, ông hỏi cho rõ tường tận, nói là làm cái tường là phải làm như vậy, rồi phải sơn là phải từng lớp thì có những cái kỹ thuật sơn phải làm như vậy. He very proudly explained to me, spent hours explaining to me how these specs of these statues, these Buddha statues, and he was very proud of his knowledge. Ông rất thỏa mãn với cái sự hiểu biết đó. And I listened to it, and I crept and asked myself, tôi nghe xong tôi tự hỏi, when I were to go by a statue, nếu tôi đi thỉnh một cái tượng Phật, you think I would go to a professional statue manufacturer? Tôi nghĩ tôi có dạy độ phải tới một chỗ ta chuyên môn làm tượng, and I tell them what to do. Tôi nói người ta phải làm tượng theo ý tôi nữa. Do I want to do it the way I want it? Or I want them to give the best of what they know. Rồi thì nghĩ sao? Mình tới mình thử cái tượng, mình muốn người ta cố gắng hết sức của cái kỹ thuật người ta, hay là tôi hết sức cả cái kỹ thuật của mình. Of course you want them, their techniques, because they are the professionals. Họ trong nghề, họ biết cái kỹ thuật của họ, họ thành thạo cái kỹ thuật của ta, tôi nói ta làm gì? Why do we bother telling them what to do? All we need to do is if you get a referral of the best manufacturer, mình muốn tưởng tượng, mình kiếm một cái người đó giới thiệu đã giỏi, nên xong chuyện như đó. You don't fly there, don't go there and spend time and change it and tell them what to do. Đỡ tiền phải bay qua cái đó, rồi mình nói ta làm này sửa nọ, thiên kèo này, thiên kèo nọ. Phát tầm bậy.
That's called improper knowledge. Confused. Đó là cái tà chi kiến. Biết rồi biết chuyện tầm bậy không? You know a lot, so you know a lot of God. That's what you do. So what's the point? It's a waste of time. Phí bây giờ của mình, phí đời của mình. Học làm gì? I'm very, tôi cái chuyện này tôi hơi quá lố một tí để tôi nói cho rõ ràng. Học bây giờ toàn chuyện tầm bậy không, học chuyện tà chi kiến không à. I'm a little bit overboard with this because I need to emphasize that stay away from improper knowledge and views. They don't help. They don't help your cause. Đã biết những chuyện tu hành như thế nào, học lắm. I'd rather go eat cheesecake chẳng hạn đi học phí giờ đó mình đi ăn vui luôn, không có lý đâu. Yeah. This is really esoteric, so because it's something that's practical, regular people having improper knowledge. When you say people know everything that ever happened about the sport of baseball, then it's improper knowledge, it's just stupid knowledge. Double jeopardy. Anything like that, too. I think it's really improper. It's just Yeah. You have to call it improper knowledge. Okay. 945. Tiếng tầm 45. Number 9, deviousness. Thứ 9 là uổng. Uổng á là có nghĩa là mình quanh co. Deviousness, we are not straightforward. And we incline to do injustices. Mình chuyên môn đi làm chuyện bất công bằng. Okay. Number 10, accusation. Thứ 10 là tụng tức là kiện người ta. You suing others and your actions are completely without any foundation on principles. Chuyện mình làm không có lý mà làm chuyện vô lý của mình. This list here is discussed in the Shrama Sutra. Cái Lăng Nghiêm diễn tả về 10 cái ác chí nặng này. As a fine, the 10 fine subtle causes for undergoing distribution of six paths. Cho nên nói vì cái 10 ác chí nặng này là nó những cái nguyên nhân rất là tế nhị làm cho mình luân hồi trong cái lục đạo. And these 10 kinds of habits are the causes that create heavy bad habits. Những cái 10 cái loại khí, 10 cái khí này, khí nhân này là nguyên nhân của những cái tập khí này đã tạo một kiếp thành ác khí rất là nặng. Okay. Question. 946. The shastra of accomplishment is thành tựu. And it says that if you do not remove the root of the tree, it will grow again. If the root of the tree is not removed, the tree suffering is still alive. Thành tựu nói là nếu như cái cây mà không chặt thành đốn cái rễ thì nó sẽ mọc lại, còn nếu cái rễ của cái lòng tham mình không trừ nó đi, cây của cái khổ nó vẫn sống như thường. Greed is
the source of our suffering. Cái khổ than là cái nguyên nhân của cái khổ của mình. And therefore, greed and love are the origin of movement. Như vậy, cái tham và cái lòng ân ái, cái lòng thương là cái nguyên nhân của cái sanh tử. And it really is funny to me. Cái mà tôi lại có nhiều người nhảy, có những người giảng giải pháp và nói chuyện thương, tầm thương, yêu. So many people, Buddhist monks and nuns, when they speak Dharma, they follow the Catholic tradition and they promote love and happiness. So weird. Rõ ràng vẫn chưa hiểu cái tai hại của tham cái tình ái. 947 947. The verses, the permanent verses thì trong cái câu thơ nói rằng the clear eyes do not compare wisdom. Cái mắt sáng nó không có hơn cái bề. Pitch darkness cannot compare with stupidity. Cái tối tăm nó không thể nào so sánh với cái ngu si. Now that the fundamental conditions for karma are removed. Ngày hôm nay những cái căn bản của cái nghiệp đã chấm dứt. One awakens to the events of the past. Ngẫu nhiên mình ngộ đến những cái việc của đời trước. Just like when the old mirror is struck again, giống như cái gương cũ mà mình chui đó. Its permanent brightness manifests naturally. Thì cái ánh sáng nó tự nhiên nó tự hiện lại. 948. They are like a man who becomes confused, loses track of his original home, and mistakenly enters a dangerous path in which there are many yakshas, tigers, wolves, lions, serpents, and vipers. Such a confused person would certainly be poisoned very quickly on that path. When a wise advisor with much understanding and many skills, who is good at counteracting all the noxious poisons of yakshas, evil ghosts, and others, suddenly encounters the confused man about to enter the dangerous road, then the advisor says to him, "Say, fellow, why are you entering this road? What methods do you have to deal with all that poison?" Như kẻ quên mất nhà mình lầm vào đường hiểm, đường ấy lắm già xoa và cọp, sói, sư tử, hổ mang, bọ cạp. Trong đường hiểm như vậy, kẻ lầm đường chỉ lát nữa là sẽ gặp độc. May có tri thức, biết nhiều đại thuật, hiền năng các thứ độc, lại còn chỉ được già xoa và chịu ác độc. Bắt gặp kẻ lầm đường đang muốn đi vào đường hiểm mà hỏi: "Này nam tử, cần gì mà anh vào đường này? Anh có phép lạ nào để chế ngự những độc?" 951. Danger, nguy hiểm. This man here loses track of his original home. Cannot find his way home. Quên mất đường về nhà mình rồi. Cái phước kết rồi. He's on to a dangerous path. Nó bắt đầu vào một cái đường nguy hiểm. Dangerous path. Involving the yakshas. Cái đường nguy hiểm này, cái nguy hiểm là nguy hiểm về cái giả soa. Representing doubt. Okay. One of the 5 door servants. Đừng nói về ngũ cái độ sự. Giả xoa là tượng trưng cho sự nghi. Okay. The tigers represent greed. Cọp tượng trưng cho cái lòng tham. The wolves represent hatred. Cháu sói tượng trưng cho sự sân. Lions represent stupidity.
sư tử tượng trưng cho fishy. The serpents and vipers represent arrogance. Rắn và rắn độc thì tượng trưng cho cái màng, cái ngạo mạn. And this confused person will certainly be poisoned very quickly in the past. Và cái đường nhiễm đó chắc chắn sẽ bị độc. Meaning that this person here will create offenses that call him or her to fall into a treason path. Bị độc có nghĩa là có nghĩa bị hại đó, có nghĩa là sẽ tạo những cái nghiệp để đọa, làm bậy để mà đọa. 962. Good no advisor thì tri thức or wise advisor. Tri thức. Here refers to Earth Store Bodhisattva. Đây là nói chỉ về ngài Địa Tạng Bồ Tát. With inconceivable spiritual powers and wisdom, đầy đủ với bất khả tư nghị thần thông và huệ. The sutra of thinking of the kindness sutra, Tư Ân Kinh, nghĩ về cái ân tình, nói towards living beings falling onto deviant paths, đối với những chúng sanh đã đọa vào cái ác thú. Gives rise to a mind of great compassion, khởi lên cái lòng đại bi, and provide expedience to make them enter the proper path. Và dùng phương tiện để giúp họ đi vào đường đúng. And not seeking gratitude and reward, không mong cầu được biết ơn hoặc là được thưởng. That's why it's called the guiding teacher, the teaching guide. Với vậy nó gọi là đạo sư, or hoặc là tri thức, or is it called the wise advisor. Furthermore, the sutra also says that if you can see the Buddha nature, hơn nữa kinh có nói rằng để nhìn thấy được cái Phật tánh, that then you're called the hero. Để thấy được Phật tánh mới gọi là anh hùng. And if you cannot see the Buddha nature, nếu quý vị không thấy được cái Phật tánh, then you call what? Không thấy Phật tánh gọi là gì? Don't answer them. The rest of them don't understand Chinese. You cannot see your Buddha nature, what are you called? Nếu quý vị không thấy được cái Phật tánh, mình gọi là gì bây giờ? Tôi học tiếng Tàu biết rồi, đó là a good man and a good woman. Hiền nam tử, hiền nữ nhân. Hiểu. A good no advisor to the rescue, thiền tri thức phải cứu mình. And therefore he understands many skills. Muốn giúp mình đó, cứu mình, biết nhiều rất thuộc giỏi. And can effectively neutralize all the poison of yaksha, evil ghosts and others. Và có khả năng để trừ được những cái độc tố mà còn trị những cái dược giả xoa và mạnh thú và những cái ác thần. Skills here refers to the spiritual powers. Tukka là nói về cái thần thông. Thế 954. The confused traveler who hears such words suddenly knows that it is a dangerous path and begins to retreat to leave it. The good no advisor then takes him by the hand and, avoiding all noxious poisons, leads him off the dangerous path. They reach a good way and he becomes happy and at peace. The advisor then says to him,
Well confused one, do not go back into that path again, for those who enter it have a difficult time getting out, and moreover, it destroys the very nature and life. Kẻ lạc đường nghe vậy mới biết là đường hiểm, tức khắc lùi bước cầu thoát đường ấy. Người thiền tri thức nắm tay mà dắt dẫn ra khỏi đường hiểm, thoát chư độc ác, đem đến đường tốt, khiến được an lạc trôi đạo. Này nếu từ nay về sau đừng bước vào con đường ấy nữa, đường ấy mà vào chỉ khó ra mà còn mất tính mạng. 957, 957. The lost traveler, kẻ lạc đường, is a person who is unable to know what dangers are lurking ahead without help. Người lạc đường có nghĩa là người không thấy được cái nguy hiểm mà đang đợi mình. Okay. The message here is that you are unable to know the dangers awaiting you unless you seek help. Anh nói cái nó hơi không có theo gì, hơi thẳng tí là cái gì không có được giúp thì không thể làm thấy được sự nguy hiểm đang đợi mình. Case in point, most of you don't realize how it is like when you die. Chẳng như quý vị không biết được hôm nay có cái môi trường những chuyện xảy ra cho mình khi mình chết. Khi mình chết, you totally lose control of yourself. Khi mình chết một cái không sống tự chủ. That is why most of the people fall. Bởi vì khi mình lớn như là khi mình sẽ chết, người ta phần lớn sẽ đỏ lúc đó lúc mà rất thiếu finally lose self-control. And suddenly hears, bỗng nhiên đột nghe, hearing the Four Noble Truths, đột nghe được cái thứ gì đấy. Never heard of it before, and now suddenly hears these words. Trước chưa gì nghe cái thứ gì đấy, nghe được cái gì thứ gì đấy, cái tên thứ gì đấy, thì gì nghe được. Just like Sudata, who here first heard the Buddha's name, his body hair stood up. Như cái ông nhà giàu đó, ông tập phú đó, Sudata khi mà tới thăm bạn trong kinh A Di Đà, khi tới thăm bạn thân mình nghe người bạn nói cái tên Phật một cái là khi nông gái đi nhìn lên, knows that it is a dangerous path, biết là con đường hiểm, meaning that you're afraid of suffering and accumulation. Cái đường hiểm có nghĩa là mình biết cái khổ và cái tập. Dangerous path refers to the fact that your suffering has a way of accumulation. Hiểu rằng là cái khổ của mình nó tiếp tục, nó liên tục, nó tích tụ lại, nó tích tập vào, không ngừng. To retreat, lùi bước lại, meaning that you stop evil and not create offenses, which give rise to the fall. Lùi bước có nghĩa là mình ngừng làm chuyện ác, không tạo nghiệp. Tại vì tạo những nghiệp này nó gây cho cái sự suy ngã, tạo cái giả. And to leave the dangerous path, thoát ly cái đường hiểm, is to widely practice all good and escape the evil path. Thoát có nghĩa là tu làm chuyện thiện và thoát mình trốn né mấy cái ác thú. 958, 958. The good knowing advisors help.
Đây là người thiền sinh nhất mình. Earth Store Bodhisattva, the good no advisor, even takes him by the hand and avoiding all the noxious poison, leads him off the dangerous fasting. Địa Tạng Bồ Tát người thiền tri thức đó, nắm tay mà dắt dẫn ra khỏi đường gì thoát khỏi độc hại. To get off the path here refers to the fact that you do no evil. Thoát được hiểm thì mình đừng làm việc ác. Bởi vì Nirvana Sutra thì kinh Niết Bàn, in the pure conduct says that the pure conduct là kinh Niết Bàn, Đại Niết Bàn nói là cái tình hành đó, hành tánh tịnh đó. The pure conduct you repeat with all the pure conduct, mình tu những cái tình hành, mình tu những cái thiền pháp, and you cultivate all sorts of good dharma, and you cause the students or the learners to gradually leave the evil dharma. Nên mình tu những cái tình hành, rồi mình từ đầy đủ những cái tình hành, rồi tu đủ loại cái thiền pháp, và làm cho những cái người học, người tu học từ từ lánh xa những cái ác, những cái ác pháp. This is a type word could be ác pháp là ác đạo. Tránh xa những cái ác pháp, tăng trưởng những cái thiện pháp, increase the good dharma, and this person is then called a good known advisor. Thì người này gọi là thiện tri thức. Let me summarize. What's a good known advisor? Thiện tri thức là gì? Đầy đủ những hành tâm tịnh. Repeat with the pure conduct. He himself or herself is cultivating all sorts of good dharma, đang tự tu đủ loại cái thiện pháp, đang tu thiện pháp. Okay, and this person enables those who study to gradually leave the evil dharma. Có cái phương tiện để giúp những người tu học đó từ từ lánh xa những cái ác pháp, increase the good dharma, tăng trưởng những cái thiện pháp. That's a good known advisor. Đó là thiện tri thức. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Nature and life. Lose your nature and life, mất tính mạng. Lose your own dharma body and wisdom life. Cái tính mạng này là nói về cái pháp thân và cái huệ mạng của mình. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? 959. 959. Tri ân, contain kindness. Great Shastra says, Đại Lượng nói rằng take a good look at the path before you enter. Trước khi mình đi vào, nhìn cho kỹ, nhìn đường cho kỹ. When you were there on the path, you should vigorously proceed. Khi mình vào cái đạo, vào đường rồi, thì mình phải tinh tấn mà tiến tới. While you're vigorously progressing, đang tinh tấn, you have to be mindful of the good known advisor's instructions. Đang tu tinh tấn như vậy, thì khi nào cũng từ tưởng niệm tới cái người xem lời chỉ dẫn của thiện tri thức.
And you maintain single-mindedness on the road. Mà trong cái đường thì mình giữ nhất tâm, not follow non path, không có theo những cái không có theo những cái phi đạo. Okay, that's how you pay the good known advice is kindness. Đó là cách mình trả lại ơn của sự trí thức. Okay. Where here does it say you have to be grateful to the good known advisor? Đây trong này chỗ nào có nói mình phải biết ơn thì cái đức. Rồi, how come this morning someone asked, I'm so grateful to my teacher. Đầu sáng tôi nói tôi biết ơn thầy tôi hết rồi. Không cần thiết, not necessary. Okay. Okay. 960. The confused traveler thanks him profusely, and as they are about to separate, the advisor says to him, if you see those whom you know personally as well as other travelers, be they men or women, tell them that there are many poisons and evils in that path which can cause them to lose the very nature in life. Do not let them seek their own death. Kẻ lạc đường cũng biết cảm kích ân nặng lúc chia tay khi thức mài bảo. Nếu thấy người quen hoặc các người đi đường bất luận nam nữ, hãy bảo cho họ biết đường ấy lắm độc ác, làm thương tổn tính mạng, đừng để họ từ trước lấy cái chết. Here, now that the Earth Store Bodhisattva rescues this lost traveler here, he has a message. He says, "Tell him, ngài Địa Tạng Bồ Tát cứu thoát cái người đi lạc đường rồi, cứu xong rồi, nhấn mạnh là nhắc lại. Tell the others whom you know, so nói những quen, meaning your friends and relatives, là những cái người họ hàng, hay là bạn bè của mình. About the dangers of the evil path where there are many poisons and evils. Cho họ biết rằng những nguy hiểm của cái tam ác thú đầy đủ cái loại độc và nhiều cái dữ dữ. Okay. So the traveler is especially reminded any traveler you run across, hay gặp những người mà đi đường, nhắc họ biết cái chuyện đó. So the traveler refers to you still revolving in the reincarnation wheel. Đi đường là người đang đi trong cái lục đạo, đang luân hồi trong lục đạo. Okay, any questions? This refers to the mindset of the Earth Store Bodhisattva. Cho nên ngài Địa Tạng Bồ Tát cực lắm. Giúp mình xong rồi nhắc mình rồi thì về lo nhắc họ hàng thân thuộc với bạn bè. So he says it's not hard work, and he rescues us, and then he says, make sure you tell your friends and relatives so that they also too can avoid these pitfalls, để giúp họ né những cái chuyện này, né những cái đường nguy hiểm này. In the 5 sufferings chapter sutra, trong ngũ cái khổ chương kinh, King Yama once asked the accused, "Why did you come here?" Diêm Vương hỏi một cái tù nhân, tới đây là sao tới đây? The accused said, người tù nhân mới nói,
When he died, he did not know that doing evil will naturally bring him death. Người tu nhân mới trả lời rằng tôi chết, tôi biết rằng làm những chuyện ác tự động đẩy tôi, thúc đẩy tôi về đem tôi về hướng này. Beyond your control, cái này hoàn toàn mình mất cái tự chủ. The evil karma brings you to being now as in the health. Những cái nghiệp, những cái ác nghiệp của mình tạo ra trong cuộc đời này đẩy mình tới để ra mắt với những người ở dưới nhân duyên trong địa ngục. And then the king that tells the accused, you must undergo retribution for what you did to yourself. Và Kim Vương nói là rất tiếc, hơi trễ một tí. Bây giờ ông phải đi chịu khổ, chịu đựng những cái khổ đã do những nghiệp ác nghiệp tạo ra. Too late for regrets. Now the punishment will be meted out. 965. In the same way, Earth Store Bodhisattva, repaid with great kindness and compassion, rescues living beings who suffer from their offenses and causes them to be born among humans and gods, where they enjoy wonderfulness. Vì thế, Địa Tạng Bồ Tát đầy đại từ bi, cứu vớt tội khổ chúng sinh trong nhân thiên, khiến thọ diệu lành. Kindness refers to the fact of giving joy. Thì cái từ là để cho cái thú, cho cái lạc. And great compassion, và cái đại bi that is to eradicate suffering. Đại bi là diệt khổ. And enables this lost person to be born into the human and God's realm and become Dharma vessels and enjoy wonderful bliss. Sinh vật quả nhân với thi những người có trời, thành pháp khí và hưởng những cái này. Any questions? Okay, we have no questions, then we can stop here today. Nhưng có hỏi gì mình làm đây. Any final questions? I don't know if you put those numbers. Yeah. So also what people actually in companies came Yama. Yeah. And somehow adds to their merit, or sometimes it's to bring them to human realm, to the God realm, so they will not go to themselves. Yeah. What is the question? That's what he does. What? Yama? Yeah. No, I'm not talking about Earth Store Bodhisattva? Yeah. Yeah, that's what he does. He rescues us. Và dành về cái câu hỏi là Ngài Địa Tạng Bồ Tát Ngài làm gì? He rescues us. The first thing he does is help us avoid falling into the evil path. Rescues us from the evil path. Địa Tạng Bồ Tát trong việc của Ngài giúp mình thoát cái tam ác độ, tam ác độ. Okay, and then he travels over the three evil paths. Thành Ngài hiện ra trong tam ác độ. Nhất là trong địa ngục, especially in hell. And he tries to rescue all these people who are suffering and cause them to be born in the higher realm, like the human God realm. And nó bị trong địa ngục rất là
đắc lực, giúp cho họ thoát ra sinh thoát thể lục sinh vào cõi người và trời. Okay, so that's why Earth Store Bodhisattva is very popular in very popular Bodhisattva in Buddhism. Với Ngài Địa Tạng Bồ Tát rất có nhiều người tôn trọng Ngài Địa Tạng Bồ Tát, because many of us realize that it's very easy to fall into the evil path. Tại vì chúng mình người hiểu đạo một tí để hiểu rằng là rất dễ mà đổ. It's very difficult to ascend. Muốn tăng lên cõi trời, sinh vào cõi trời của người khó dễ sợ, mà đọa thì dễ. Very easy to fall. Very difficult to ascend to the human body. Very difficult. And that's why I used to know a monk when I was gặp một người thầy theo đó. At the BRBA của nó bạn có khi đi theo cả thì giống như là nó giống như mình we realize from learning about Buddhism thì ông tỳ kheo này là một thầy và ông đọc kinh sách điển như ngày chuyên hóa giảng kinh nhiều lắm và ông hiểu rằng we can understand very easy to fall. Ông biết rằng là ông rất dễ đọa. In fact, my master Shenhua kept on saying, những người ngài tiến hóa, ngài nói như người nhắc là người tới, rất nói luôn tới chuyện đời hoạt. Ngài nói rằng ở dưới địa ngục đó, rất nhiều người xuất gia. He said, down there in hell, lots of that kind of people. Lots of people I know, lots of people you know. Có nhiều người quen, một cái người mình biết, rất nhiều người mình biết. Dưới địa ngục còn người xuất gia, rất nhiều người xuất gia. Lots of that from people. No two ways about it. And lots of that from people is a fact. Thậm chí chuyện người xuất gia thôi chứ còn tu tầm bậy tầm bạ cho nên là ráng là chuyện. Là thật đọa. So you don't concentrate properly. You fall. No two ways about it. And so this guy knows about it. He really realizes that. So he got to examine what he does in his cultivation. Cái người thầy người tu sĩ này, cái ngồi suy nghĩ, cái cuộc tu hành mình giữa tiến hóa thì dẫn mình như thế nào? He was wondering where he's going to end up from his cultivation from Master Shenhua. Một suy nghĩ đáng lo một thời gian rồi. And he decided that every day he would cultivate Earth Store Bodhisattva Dharma. And mỗi ngày ông quyết định là ngày nào ông cũng tu pháp Địa Tạng Bồ Tát. Why is that? Just in case to make sure that he plans the cause to be rescued from Earth Store Bodhisattva. Tạm giả nghĩ tôi biết, đâu có biết được. Bây giờ mình còn có sức mình lo trong những cái nhân để trong tương lai lỡ mình đọa có những cái nhân này để Địa Tạng Bồ Tát sẽ giúp cứu mình. Not self-confidence, let me tell you. And it's funny thing, he was lecturing on a lecture in CPTV. Một người tu còn khai di ông tỳ kheo này được lên mặc áo đỏ xong rồi thắt áo đỏ là phát triển trong ngồi giảng pháp. Hồi đó là có cái Phật thất. There was a disciple of Buddha's name recitation book. Ông ngồi giảng pháp môn trình độ. So he was explaining about Pure Dharma. And he made some claims. Ông nói những ông chứng cái cảnh giới này. Và he said of a state that he experienced. He nói ông tắt cái cảnh giới này. Mà không có đúng. Which is incorrect. That statement luôn, một cái lời nói thôi đó, là đủ loại một thoát không nổi. That false claim here, we're making false there. It's very serious offense for rituals to make claims, false claims.
một người tùy theo mà dám nói không có mà dám nói mình có, là một cái tội nặng không thể tưởng. That offense is very very good. And this young monk, người thầy trẻ này, he's not used to wearing to be a dharma hole. Thường không có cái kinh nghiệm, nó đủ trí huệ ngồi làm pháp chỉ ngồi giảng pháp, ngồi đó. So he got up there and spoke dharma, and arrogance got him. Hơi mà chỉ ngại gì. Mình phải giảng nói cái pháp gì mà nói mà trình độ mấy bậc bệnh như cái người nghe hơn. So the nuns功夫 is higher than his. The listeners功夫 is higher than his. Cái bệnh đi ngồi đó nghe mình giảng pháp mà trình độ bà cao hơn mình. Mất mặt lắm chứ. You lose face. So you make these false claims. Bắt đầu nói hơi quá lố, mình là tôi đắc được cái trình độ này rồi, nó làm chết nhất. Very awful. Mấy người giảng pháp có cái tội đó. Phải nói người ta you speak dharma, yes, well, là gì vậy? Người nghe pháp, để có gì hay hơn, nói tôi nghe, cái gì hay hơn nói tôi nghe. Chết rồi. Very easy to fall. In Buddhism, you cannot claim that you can see if you cannot see. Không thấy mà dám nói thấy là đòi hỏi rồi. Các cổ. Okay. Personally, cá nhân tôi okay, you cannot offer me enough money for me to make a fall that misrepresentation. Cái gì không thể nào cũng đủ tiền tôi để tôi nó làm một cách khổ tôi. Tu này, why bother talking to it? That's what ultimately what you do. Tu luyện cuối cùng đến từ độ mình tu. Mở cái chùa ra trên đường cho bự để mà cuối cùng mà đó. So you become the famous monk, so that at the end of your life you fall to the hell. Đi theo danh, theo vợ, theo tiền, theo Phật tử. You accrue a lot of money, and you increase, make a lot of, you increase the money in your bank account and build a huge temple and have a lot of followers, so that you fall to the hell upon death. Is it worth it? Mình làm bậy để tìm chết cho những đồ đi luôn. Có đáng không? Is it worth it? No wisdom. Thiếu sáng suốt. Bậy. Of course it's not, but you think it is. Very easy. You don't know how it is like text until you sit up here. Cái gì cũng biết đó. Cái sự kéo ói âm chuyện này. Mình ở dài ngồi đến nói pháp á. Sit there and see with his adorable female. Mấy cô, mấy bà, nhìn có đam mê. I see a lot of these. Quý vị không biết cái chuyện này, cái chuyện này tôi thấy hoài mấy người mà là bà tới một cái là nhìn thầy mệt quá, thầy giỏi quá, như là thầy quý mình rất là yêu, tôi là đôi, oh my god, he speaks Dharma so well. If your mind moves, oh you haven't heard anything yet, cái gì chưa, không, tôi còn yêu nữa, tôi nói cho người nghe nữa, là thích lắm. Using vanity. Tưởng mình giỏi, tưởng mình hay. Ta hài không có tưởng được. And you go downhill from there. Từ đó chỉ tu không cách nào mình gỡ gì.
ngồi để nói chặt một câu thôi. You take the one wrong, you make one false misrepresentation. That's it. Your career is over. Ngồi đây nói một lần bậy thôi á là cuộc đời mình điên rồi. Đời tu hành là điên rồi. Gỡ không được đâu. Gỡ không được đâu em. Impossible. Không cách nào mà gỡ được. Đó là mới nói thôi nè. Tôi chưa nói chuyện làm. Khi mình chưa nói rất một câu thôi là chết rồi. Đừng nói chuyện làm bậy. I'm talking about you making a misrepresentation of the facts. One statement that is false. That's it. You cannot recover. Leave alone your acting, you create offenses. Let's say fool around with the disciple. Okay? You have no chance. There's no way to recover from that. Cách nào mà thoát. Anyway, you have to be careful. Đừng giận quá thấy được. You know, all the pleasures, all the things gain you get for this lifetime. Những cái lời mình có thể đạt những cái lời này đó. You only enjoy them for 50 years, 30, 40 years. Hưởng thụ 30 năm, 40 năm, 50 năm. And at the end of your life, you become very sick. Mình trước khi mình chết, mình định rất là nặng. Mình rất là nặng. What's the difference between you and Master Shenhua? He's also very sick. Mình khác những người đó, nó khác hơn Trung Hóa thế nào? Trung Hóa cũng bị rất nặng. The sickness you experience at the end of your life is because of your offenses. Cái bệnh mà quý vị có, người tu sĩ là có khi mà trước khi họ chết, trước khi họ lâm chung, là tại những nghiệp họ tạo ra trong đời này. Cái bệnh động tiến hóa, whereas Master Shenhua's sicknesses came from where? From our offenses, not his offenses. Cái bệnh động tiến hóa là từ cái nghiệp của mình chứ không nghiệp của ông ấy. Nó khác gì đó thôi. Ông tới đây, ông lấy ông gặn cái nghiệp của mình để lãnh cái bệnh của mình. He came to this world so that to take on your sicknesses, your suffering, put it on his own body. That's why he chose to die in great pain, in great agony. Và ông cho kết thúc đời là một cách rất đau đớn, rất đau khổ, rất là khổ sở. Để sao? Để giúp chúng mình gánh nào, bớt nào cái nghiệp của mình. To alleviate, to provide relief to our suffering. That's why he chose to suffer on our behalf. Ông chịu khổ cho mình. Mình đằng này ngược lại, on the other hand, all we care about is our own pleasure. Mình đeo đuổi cái sung sướng của mình thôi. Okay. Mình chỉ muốn lo sướng, đừng nói chuyện chịu khổ cho người khác. Never mind about relieving other suffering. We suffer when we don't have enough pleasure. Mình khổ nhưng không đủ sướng, mình rất là khổ rồi, mình mới chịu khổ. Crazy. Áo ước được cái chùa chỉ nhớ. Craving for big temple. Craving for money to help a lot of monks and nuns. Hòa thượng mong có tiền để mà giúp đỡ cho Phật tử, giúp đỡ cho tu sĩ. Khổ sở dễ sợ. Just worldly pursuit. Nó còn mấy cái ao ước, là còn chuyện profession thôi.
Monks and nuns, người tu sĩ, no desire, không ai ước gì hết. No desire for money, không tham tiền. No desire for fame, không tham danh. No desire whatsoever, không có tha thứ gì hết. Mấy quả tu sĩ, then you call that one person. Okay. All right, let's do the transfers today. Ngày hôm nay mình phổ biến công đức. Can you read this? Đọc này được không? Yes.